nhất là nhưng mà sợ là nó lại gây nữa không kiểu nó cái này nó tận trăm năm rồi thế là yên tâm. Lệch lớp rồi các bạn ơi. Ăn đi bằng một tí nữa, tí ra thành thuốc là tí nữa. Ôi lệch không một hết. Lên lại lên hai bạn ngủ. Lên cao tay lên. Đi bằng tròn nhá, đi ngủ bằng tròn trong môn nhá. Bình tĩnh hơn anh nhà. Không tính lại cho hai bạn ngủ. Làm đi. Anh đội lên, nhìn sơn. Ôi trời ơi, Diệp Anh ơi. Diệp Anh ơi, bước đi Diệp Anh ơi. Diệp Anh ơi, Diệp Anh đứng ở ngoài thằng sao đó Diệp Anh ơi. Tung sân khấu hay nhớ chưa? Thì tung sân khấu chưa? Vòng tròn đâu? Vòng tròn đâu?
đủ quá. Đi. Đi đồng thời đâu, đúng rồi, em tới thế nhá, đẹp đi. Lên con đó, lên con. Thảo ơi ơi. Thảo ơi ơi. Như thế mà nha. Chị ăn không được, tiên không chơi về nó rồi. Con đang ngồi rồi. Ôi. Anh ơi, anh đừng bên đấy. Nhưng mà có được em rồi. Các bạn. Ủa? Nhớ tập tuyến đi nhá, nhớ tập đường đi ở dưới nhá. Nếu con chưa nhớ bài, em nhớ bài rồi thì em diễn như thế nhé. Vâng ạ, bạn nào còn chưa nhớ bài, chưa
cứ yên tâm thì các bạn lên sân khấu để diễn thoại nhá. Đẩy giúp chị. Bộ sưu tập tiếp theo. cho mình đi kêu tả. Đây có bán được nhiều hàng không? Hả? Không bán được cái gì á? Anh em thoáng mắt âm lên trong mắt ngân lên từ đôi bàn tay em tự nhiên bằng chắc cùng bậc đàn sen từ lời ru em đêm cùng giọt sương nghe đi thêm giao duyên chẳng thể em lấy chảy mưa gió nghe từng nhịp trong quân đã dài đến thân yêu đào tươi thắm tiếng này này theo phố thì làm trong cơn tiếng mơ tiếng đã buồn ngày đó tan từ cứ vũng bay ra cánh đầu Em tạo dáng rồi cô. Lại tạo dáng. Có máy ảnh đi. Rồi, em chuyển giá. Đi làm đây thì em ăn đều à? Anh ngắm đi chưa mua vội mà về. Các bạn bộ sưu tập hồi thì còn sắp cái nào Tết ạ. Mời các bạn đi về khu sân khấu. Bộ sưu tập hồi thì còn phải tập nào Tết nữa. Rồi các bạn đứng vào phần Tết, chào Tết thì tạo dáng đẹp
đứng thẳng hàng lên luôn nhá. Xếp thẳng hàng hay khi mà mình chủ lên ấy là mình cắt lên nhá. Cô bé quay lại đây. Không cần, không ke đầu, không ke đầu. Sống á, sống không em không lấy đâu. Nhá. Đấy cho đây. Chưa. Rồi lên, bắt đầu lên nhá, bắt đầu người ta giới thiệu đồ là bắt đầu lên đi. Lên để đồ đạo cụ như nào để vào. Lên để đạo cụ vào, khẩn trương. Xếp đạo cụ bên phía ngoài. Xếp đạo cụ ngay ngắn bên phía ngoài. Về đội hình số 1 luôn, về đội hình số 1 luôn, xếp xong đạo cụ rồi về đội hình số 1 luôn, khẩn trương. Xếp vào đội hình số 1 luôn, nhanh này, tay lên nó đi chậm thế. Nhìn chưa, tất dân số là sẵn ở đây rồi. Đây, bỏ các bạn phía sau cho Con nào, đâu rồi? Đồ này. Đồ đấy á, em đây. Sơn, An ở kia, An với Sơn đang ở kia. Lấy luôn chồng nhé. Nuôi không tính tiền 1 năm hoặc 1 năm rưỡi cũng được, xong là không bao giờ xong đèn sáng xong thì thôi, chứ không như bây giờ là bán cái này là 10.000 đô, 20.000 đô nó xong đi thì nó lấy tiền, nhưng không ngày xưa thì tiền không cần biết, cứ ăn cơm ngày nào thế thôi. Đấy. Nên là những mà phải như thế người ta mới làm đẹp. cái nàyมันđẹp đấy, đẹp rồi thế. Ngày xưa quán là làm không đẹp. ngày xưa là gọi là ngày nay thì người ta chứ ông ngoại tôi là phải đi Singapore đi mua cái ốc này, nhưng mà ngày xưa nó chơi bằng đầu về đi buôn mấy chuyến xong lại một chuyến chìm tàu mất hết, bây giờ lại phải cái này lót đi anh bê ra cho mình mang về đấy. Cái nào? Cùng phía này. Bạn có mỗi bạn này rồi. thôi thì cho Hồng về làm được rồi. Bán hết cái này.
con người nó có bao nhiêu cung bậc. Bây giờ nó là nhiều rồi. Bây giờ làm thẳng đá bánh quả. Chú biết sừng à? Tụi con sẵn sàng nhá. Thảo khai lên đấy. Thảo. Em ơi, em phải khai quá nhá. Thứ hai kiểu tất cả các yếu nhở. Yếu các cái thứ ra nó yếu nhở. Xa quá rồi. Đây là làm dưới, xa quá này. Em ơi, cái này nhìn cắt chưa? Lớn không? Chị của mình ở đâu phải theo ở đấy? Con là phải theo anh Việt Anh nhớ chưa? Chỉ cho anh Việt Anh thôi. Chỉ theo anh Việt Anh nhớ chưa? Không được đi đâu nhớ chưa? Lên. Nhìn chưa? Nhìn thế này. Nam làm đi để cho em nhìn phải nhìn đi. Tập trung vào. Sơn, cách đâu ấy? Đứng lúc nào không phải múa đâu, đứng lúc nào không phải múa. Một mình một sân khấu, ra giữa tâm nhìn thấy chưa? Tâm sân khấu đâu? Rồi, giãn ra đi, giãn ra một tí đi, bây giờ thì còn quá. Giãn ra một chút nữa đi. Ok. Ra mẹ đi. Làm lại một lần nữa nhá, làm lại một lần nữa nào. Rồi để xin làm 3 lần mới được. Đạo cụ để đâu để đi. Sao ấy? Này đi, thoải mái đi. Đúng rồi, khoảng cách thoải mái nhá. Các con nhìn nhá, lên là phải thoải mái khoảng cách nhá. Đúng rồi. Ok nhá. Bên này được chưa? Cái ăn ở giữa này thôi là xong đúng không? Bên này cái khoảng cách này đẹp, bên kia cái khoảng cách nó chưa đẹp đâu. Vi đứng ở đấy đúng rồi. Vi đứng xuống một bước đi. Bắt gì được đây? Bước lên trên một bước lên, bước lên. Lên đi. Chắc là vẫn